Những ai chơi bóng rổ đều biết, ném rổ là giấc mơ của mọi chàng trai. Ngay sau khi Phương Viên thực hiện cú ném bùng nổ, Bạch Linh Đình ngạc nhiên đến mức đôi mắt đẹp trợn tròn. Ở mép sân bóng rổ, Lưu Như Yên và hai người bạn thân đang đứng xem cũng kinh ngạc đến ngây người. Các bạn nam trong lớp thậm chí còn há hốc mồm vì sốc. Phương Viên, cậu giỏi thật đấy. Mọi người trên sân đều là trụ cột bóng rổ của lớp 28. Trước đây cũng đã từng chơi bóng với Phương Viên, nhưng đây là lần đầu tiên họ biết cậu ấy có thể ném rổ. Thời học sinh, chàng trai nào biết ném rổ chính là vị thần duy nhất trên sân bóng. Phương Viên cũng hơi bất ngờ. Từ lúc tái sinh vào ngày hôm qua đến giờ, cậu nhận ra sức mạnh của mình tăng lên đáng kể. Vừa rồi chỉ cần nhảy nhẹ một cái đã ném được vào rổ. Đây có phải là món quà bất ngờ từ việc tái sinh không? Phương Viên, lúc nãy cậu thật sự rất ngầu. Phương Viên liếc nhẹ Lưu Như Yên một cái, rồi nhanh chóng rời ánh mắt đi. Cậu nhìn về phía Bạch Ngưng Băng. Đột nhiên, ánh mắt hai người chạm nhau. Bạch Ngưng Băng lập tức lấy sách giáo khoa che mặt lại, cố gắng giả vờ như đang học thuộc bài. Theo ký ức của Phương Viên, mỗi lần tự do hoạt động trong giờ thể dục, Bạch Ngưng Băng luôn ngồi ở đó, cầm sách giáo khoa. Phương Viên thu hồi ánh mắt, phát hiện Lưu Như Yên và hai người bạn vẫn đang nhìn mình chằm chằm. Ánh mắt họ long lanh như nước mùa xuân. Phương Viên, cú ném rổ vừa rồi của cậu thật sự rất ngầu. Nghe Lưu Như Yên khen ngợi, Vương Hạo Nhiên cực kỳ không phục, nhìn chằm chằm vào Phương Viên, như thể chỉ cần nhìn thêm một cái sẽ nổ tung. Không ai có thể vượt qua tôi trên sân bóng. Phương Viên, đấu 1-1 không? Lớp trưởng, cậu đang cho anh ta cơ hội khoe mẽ đấy. Đòn đánh thực sự là khi cậu ấy ném vào rổ. Chúng ta cứ giả vờ như không có gì xảy ra. Tên nhóc này đúng là tàn nhẫn thật. Tôi không phục, chiến thôi. Hắn vung mái tóc ngồi giữa, bước ra ngoài vạch 3 điểm. Phương Viên thì bước vào trong. Khi phát bóng, Phương Viên nhìn về phía sau. Đột nhiên, sắc mặt cậu thay đổi. Cậu phát hiện Bạch Ngưng Băng đang ngồi dưới đất, biểu cảm đau đớn, tay ôm cổ chân phải. Có chuyện gì xảy ra vậy? Vừa nãy hình như tôi thấy một cô gái đẩy Bạch Ngưng Băng từ phía sau. Sau đó Bạch Ngưng Băng ngã xuống. Cô gái đó trông như thế nào? Lớp nào? Không kịp nhìn rõ, cô ta đã chạy mất. Gì cơ? Cái đồ chết tiệt, đừng để ta bắt được nó. Giúp tôi đưa cô ấy đến phòng y tế. Tao vất vả làm mới cứu được cô gái này, vậy mà vẫn có kẻ ngu dám làm hại cô ấy. Bọn khốn nạn. Mấy cô gái đỡ Bạch Ngưng Băng dậy. Bạch Ngưng Băng đứng lên, nhìn thẳng vào tấm lưng rộng của Phương Viên. Cô do dự. Đợi gì nữa, lên đi chứ. Bạch Ngưng Băng cắn môi, dang rộng hai tay, thân trên nhẹ nhàng tựa vào lưng Phương Viên. Cảm giác đàn hồi khiến Phương Viên ngẩn người trong giây lát. Sao vậy? Không cõng được à? Không cõng được thì để tớ cõng. Nghe câu nói này, mặt Bạch Ngưng Băng càng đỏ hơn. Cô xấu hổ đến mức không chịu nổi. Cút ngay, chân tôi vừa bị tê thôi. Giờ hết rồi. Lập tức Phương Viên cõng Bạch Lăng Băng chạy tới phòng y tế. Điều mà Phương Viên không nhìn thấy là trên khuôn mặt thiếu nữ lúc này đã nở một nụ cười ấm áp như ánh mặt trời mùa xuân. Ai đẩy cậu? Nhìn thấy không? Không. Vậy cậu có nghi ngờ ai không? Không. Cậu sợ tôi sẽ cho họ một bài học đúng không? À, tôi chịu thua cậu rồi. Đến phòng y tế, Phương Viên cõng Bạch Linh Đình đi một vòng, nhưng chẳng thấy bác sĩ đâu. Người đâu rồi? Phương Viên đành đặt Bạch Lăng Băng lên giường trước. Cô gái ngồi ở mép giường, hai chân vừa chạm đất. Phương Viên đã trực tiếp ra tay. Làm gì vậy? Xem thử cậu chỉ bị trẹo chân hay bị trật khớp, hay gãy xương chứ? Cậu biết xem à? Đương nhiên, ở quê tôi thường xuyên chỉnh xương cho lợn mẹ trong làng. À, lợn mẹ? Sao lại? Đột nhiên cô nhận ra điều gì đó. Xấu hổ và bực bội, cô giơ nằm đấm đập nhẹ vào vai Phương Viên. Phương Viên đưa chân ngọc của cô lên, đưa sát mũi ngửi thử. Bạch Ngưng Băng còn chưa kịp phản ứng, chỉ nghe Phương Viên hỏi một cách kỳ lạ. Một ngày rồi, sao chân cậu không hôi? Cậu bị bệnh à? Nhìn thì cũng không có gì nghiêm trọng,
Chỉ bị trẹo thôi, sưng cũng không nhiều, bôi chút dầu hồng hoa là được. Nói xong, cậu quay người tìm trong ngăn kéo phía sau. Quả nhiên thấy nửa chai dầu. Phương Viên lại cúi xuống, đặt chân phải của Bạch Linh Linh lên đầu gối mình, chuẩn bị bắt đầu động thủ. Nhưng ngay sau đó, Bạch Linh Linh rút chân lại. Tự tôi bôi. Big Elsa đến tình huống đặc biệt. Có gì mà xấu hổ chứ? Thật sự phục các cô gái nhỏ các cậu. Xấu hổ mãi. Tôi đâu có làm gì chân cậu đâu. Nhưng chưa đầy vài giây sau, A Linh Linh không chịu nổi nữa. Có thể đừng sờ loạn không? Tôi bị thương ở cổ chân mà. Ha ha ha. Không phải đâu, cậu nghe tôi nói này. Tay tôi đôi khi không nghe lời. Bạch Ngưng Băng xấu hổ rút chân lại. Ánh mắt kia đầy vẻ ghét bỏ, như đang nhìn một thứ kinh khủng vậy. Cô quay lưng về phía thân đồ vương hậu, mang cặp sách trên lưng và rời khỏi phòng y tế. Phương Viên đổi theo giải thích. Bạch Ngưng Băng không thèm để ý đến cậu, cô cúi đầu bước đi phía trước. Lúc này đã tan học. Bạch Ngưng Băng nói muốn về lớp học tiếp. Phương Viên đành để cô đi về phía tòa nhà học. Còn cậu thì chuẩn bị về nhà. Khi cậu dắt xe đạp đến cổng trường, vẫn không kiềm được nghĩ đến chân bị thương của Bạch Băng Băng. Không biết nhà con bé ở đâu. Sao không? Với tình trạng này, chẳng lẽ nó phải khập khiễng đi bộ về sao? Vẫn là tôi đưa cô ấy về thôi. Trong lớp học trống không một bóng người. Bạch Niệm Băng thực ra không học bài. Cô ấy đang khập khiễng bước từng bước trên bục giảng. Trên tay cầm cục phấn lau bảng, cố gắng với chân lên để lau những dòng chữ trên bảng. Ánh mắt của Phương Viên lặng lẽ nhìn về góc trực nhật trên bảng. Trên đó ghi rõ, bảng đen và bục giảng đến Phương Viên. Lúc này, Bạch Ngưng Băng phát hiện Phương Viên đang đứng ngoài cửa. Cô ấy như thể vừa làm điều gì sai trái, bị bắt gặp tại trận. Cô vội vàng lùi lại phía sau. Cậu không phải đã về nhà rồi sao? Thảo nào trước đây tôi chưa bao giờ lau bảng. Nhưng giáo viên chưa bao giờ trách tôi vào ngày hôm sau. Tôi hỏi cậu, có phải mỗi lần đều là cậu giúp tôi dọn dẹp không? À, ý tôi là giúp tôi lau bảng, không phải cái khác. Lau bảng chứ không phải mông. Không phải. Cô gái. Nói xong, ánh mắt cô lộ vẻ lo lắng như kẻ làm chuyện xấu. Không có việc gì khác đâu, tôi muốn tiếp tục học đây. Hôm nay đừng học nữa, chân cậu bị thương rồi, để tôi đưa cậu về nhà trước. Về nhà rồi hãy học tiếp, không cần cậu đưa. Vậy nhà cậu ở đâu? Xa không? Không xa. Phương Viên nhìn cô với ánh mắt nửa tin nửa ngờ. Chẳng biết đâu được, Bạch Lăng Lăng chỉ không muốn người lạ đến nhà mình. Dù sao thì cô bé này cũng khá tự trọng. Không cần tôi đưa cũng được, nhưng cậu chỉ được học đến 6 giờ rưỡi. Đúng 6 giờ rưỡi phải về nhà. Tôi sẽ ngồi trong lớp giám sát cậu. Hừ, vậy tôi không học nữa. Bây giờ tôi về nhà. Vậy tôi cũng về nhà. Sau khi cậu ấy thu dọn cặp sách xong, Phương Viên đi về phía cửa lớp. Lúc này trên bục giảng lại có tiếng động. Phương Viên quay đầu lại nhìn, cậu phát hiện Bạch Ngưng Băng đang cẩn thận lau bụi trên bục giảng. Mà nhiệm vụ trực nhật của Phương Viên thực sự bao gồm cả bảng đen và bục giảng. Cô bé này còn nói không giúp tôi làm trực nhật. Rõ ràng làm hết phần rồi. Vậy là hết phần 3 rồi. Cảm ơn các bạn đã xem.